Two. Ông cầm lấy nào. Wow. How many fish did you catch, Hannah? 3 fish? That's a lot. Câu được 3 con cá hả anh? Ba con thẳng rồi. Khổ thân đau mồm đó. Ra sông mà câu chứ. Xong nhưng mà xong không. Dạ kìa ốc nhìn thấy kìa không chưa chìm. Nhìn nhá, nhìn bây giờ Thoan rớt. Thoan chìm mà giật nhá. Rớt mạnh.